Và đây là người đàn ông nổi tiếng nhất tại Ấn Độ. Mình sẽ là YouTuber đầu tiên của Việt Nam review món ăn Club Kachori này. Chiên bánh khiến mà cái bụng bự luôn, bự hơn cái bánh nữa. Trời ơi trời. Ông này là ông khó tính nhất trong cái khuôn này luôn, là ông rất khó tính, ông rất khó chịu. Mình quay được ở đây là Diễm Phúc. Hi mọi người, chào buổi sáng tại Ấn Độ. Hiện tại thì Khang đang ở ngay tại khu chợ Bara Bazaar. Đây là cái chợ địa phương nhất ngay tại thành phố Kolkata. Và hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi ăn những cái món ăn đường phố, cũng như là mình sẽ trải nghiệm những cái món ẩm thực địa phương ở đây xem như thế nào nha. Hiện tại bây giờ ở Ấn Độ thì khoảng 9 giờ 45 sáng thì mọi thứ mới bắt đầu nè mọi người. Ở đây người ta bắt đầu trễ lắm, 10 giờ trở đi người ta mới bắt đầu đi ra đường và buôn bán. Hôm nay mình ra hơi sớm cho nên là các bạn sẽ thấy mấy cái hàng quán ở đây chưa có mở cửa, khoảng tầm 10 phút nữa thôi mọi thứ sẽ mở cửa. Và mình sẽ cho mọi người xem một cái món ăn được cho là rất là nổi tiếng trên khắp thế giới ở Ấn Độ, ngay tại thành phố Kolkata này. Tên món này được gọi là Club Kachori. Và thật sự mình có thể là người YouTuber đầu tiên của Việt Nam quay được món này, tại vì ở đây có thể là người ta không có cho quay phim, mọi người khó khăn lắm. Đi cùng mấy người anh em của mình để hỏi coi như thế nào nha. Đây, các bạn thấy một cái chữ ở đây nè, cấm quay phim chụp hình. Thấy không? Bấm vừa bước tới là thấy cái chữ to đùng luôn, cấm quay phim chụp hình. Không phải là đơn giản đâu. Và ở trên cái bảng quảng cáo này có hình người đàn ông này nè. Người đàn ông này rất là nổi tiếng trên thế giới và cũng như là ở Ấn Độ. Đây là nhà của người ta luôn, nhà người ta ở trên kia. Người ta ở đây người ta bán chỉ vài mét vuông thôi mọi người. Ở dưới kìa, mọi người thấy không? Ngồi ở chỗ này thì nó chỉ vỏn vẹn, chỉ có dang cái bàn tay ra là chưa tới hết, dang cái hai tay là chưa, dang cái tay ra là đụng tường luôn rồi. Ở Ấn Độ sẽ chuyên ra thấy những cái quầy mà như thế này nè, họ bán ở cái chỗ bán ở dưới họ chật hẹp lắm. Bán đồ ăn là đa số mình thấy là đang mang đi hoặc là đứng ăn tại chỗ thôi à. Ôi bốc dục bẹp bốc bẹp. Các bạn sẽ thấy là rất là nhiều người tới đây họ bu lại mua, mà mặc dù ở đây hiện tại là có shop. Ở Ấn Độ là mọi thứ hoạt động khá là trễ, tới 10 giờ hơn mới hoạt động, nhưng mà mình đứng ở đây mới 9 giờ mấy thôi mà mọi người đứng ở đây xếp hàng nè. Và chỉ có một quầy duy nhất của chú này, bán thôi, và bán rất là đắt mọi người. Từ giờ tới chiều là sẽ không có chỗ đâu nha. Và ở đây đặc biệt là chú này cấm quay phim chụp hình. Mình chỉ là người duy nhất ở đây được quay phim chụp hình ở đây thôi. Không biết là ngon hay là không, nhưng mà mình thấy cái bên ngoài thì mình hơi sợ, tại vì rất là nhiều những cái món ăn, tại vì rất là nhiều những cái món gia vị ở trong này. Wow, đổ ra ngoài hết trơn rồi. माइन छोटा वाला पूजा दिया गया। आपका 2 प्लेट लगा दूं? पूजा कम दीजिएगा, छोटा वाला। एक सेकंड दे रहा हूँ। सब्जी चाहिए आपको? तो पता पूछिए लेकिन। सब्जी चाहिए क्या? एक कचौड़ी एक जलेबी। Đổ ra ngoài hết luôn, đổ ra ngoài nè. Trời ơi, múc không vô một tô không có nhiêu hết mà đổ ra ngoài hết trơn luôn, đổ xuống dưới đây luôn.
Độc lạ Ấn Độ dữ vậy trời. Như các bạn thấy món ăn tuy nhiên nhìn cái bề ngoài nó không được điểm nào, nhưng mà các bạn thấy là xung quanh ở đây rất là đắt mọi người. Xe hơi vô nè, dữ không? Trời ơi, mình được gọi là phải gọi là cái món ăn này được náo loạn cái hẻm này luôn. Nguyên con hẻm này là mấy chục căn nhà, nhưng mà chỉ có căn nhà này đông người nhất. Các bạn thấy không? Xe hơi ra vô, mọi người đứng ở đây rất là đông và họ chờ một cái món ăn. Có thể một người đứng ở đây họ sẽ chờ khoảng tầm 30 tới 40 phút mới tới lượt họ. Đây mọi người thấy không? Đây các bạn thấy đứng ở đây để mà vô chờ để vô lấy cái món ăn thôi mà đông cỡ này, đông cỡ này. Thật sự là quay cái món ăn này không dễ dàng. Wow. Đông lắm các bạn ơi. Bỏ bẹp và wow. Trong cái hẻm có tí xíu à. Hẻm này có tí xíu à. Xe cộ qua lại liên tục à. Ủa đứng quay cái này khó ăn lắm. Sonu. Dada. İyi. Asil dada. Okey, namaskar. ले क्या चीज? एक मिनट एक पीस कचौड़ी दीजिए वहाँ। दे रहे 4 कचौड़ी, इसमें जलेबी कितना डाला है? ठीक है तो 4 कचौड़ी तो दे देंगे। खाली एक पीस दीजिए, दे रहे एक प्लेट पार्सल है, आपका 2 प्लेट खाने का होगा। रोका दे दिया 48 हो गया। Wow. Mình thấy đổ ra ngoài hết trơn rồi. Ở trong đây mình thấy có cà ri nhiều lắm nè, cà ri rồi dầu nè, rồi khoai tây nè, gia vị rất là nhiều ở trong này thì mình không nói đi, nhưng mà chú múc thì mình thấy đổ ra ngoài hết trơn rồi. Đổ ra ngoài rất là nhiều nè. Trời ơi. Múc bẹt à. Thank you. Đây mình sẽ ăn thử cái món ăn này, được gọi là Club Kachori ngay tại Ấn Độ. Đây cũng là cái món ăn trưa của mình luôn nha mọi người. Ăn sáng sớm rồi. Mình sẽ review cái món này nha. Trời ơi. Trời ơi. Cái mì này thì giờ có giống nó giống y như mì gói vậy á. Mì giống mì gói vậy á. Nhìn cái diện mạo bên ngoài thì thật ra không được điểm nào, nhưng mà ăn vô thì thấy cũng được mọi người. Thật sự không? Cũng thấy khá là ok, không phải kinh dị như trên mạng họ nói đâu. Mặc dù là cái cách họ bán á, nhìn công nhận nhìn vô là thấy sợ thiệt nếu như mình là người nước ngoài, nhưng mà đối với người Ấn này điều đó là bình thường. Nhiều bán phun bẹt dục bẹt cái điều đó là bình thường, nhưng mình nói thiệt nha mọi người nha, ăn vào thì mình thấy cũng được nhất trong tất cả các món mà từ bữa giờ mình ăn ở Ấn Độ luôn. Mình nói là được nhất luôn, bởi vậy ở chỗ này bán đông như vậy. Đây mình ăn cho mọi người xem nào. Nhìn thì công nhận thấy dục đồ ăn múc bẹt công nhận gớm thiệt, nhưng mà ăn vô thấy ngon nè. Mình ăn cho mọi người xem nha. Nói review mình phải công tâm, thật sự là mình phải công tâm. Phải có những người bạn của mình ở đây mình nó quay được cái chỗ này nha. Thật sự chỗ này cấm quay phim chụp hình, khó khăn để quay được chỗ này, và người đàn ông đó sẽ không đồng ý và sau họ sẽ giận dữ nếu như bạn cầm máy quay và quay phim họ. Thật sự mình là người duy nhất ở đây, bạn thấy không nè, mình là người duy nhất ở đây được cầm máy quay và quay tại chỗ này. Nhờ những người anh em của mình á, họ nói và có mối quan hệ ở đây, họ nói mình mới quay được cái chỗ đó mọi người. Hôm nay Khang thật sự là rất là vinh hạnh để mà được quay ở đây và review thật là công tâm cái món này. Khang đã thấy cái món này ở trên mạng xã hội rất là nhiều về cái món ăn này. Người ta nói là ghê, thật sự nhìn ghê thiệt. Công nhận nhìn bên ngoài nhìn bẹt quăng đổ rồi tháo rồi này kia rất là dơ ghê, nhưng thật sự nếu mà ăn vào công tâm mà nói ngon nhất trong tất cả các món hổm giờ ở Ấn Độ mà Khang ăn.
Nếu các bạn tới Kolkata, đến ngay tại chỗ này thì có thể mình ăn thử cái món này thử xem nha, coi Khang có nói đúng không. So với món Ấn Độ, đừng có so với những nước khác nha mọi người, so với cái món ở Ấn Độ thì mọi người thử cảm nhận coi Khang có nói đúng không nha mọi người. Khang sẽ review công tâm. Hình như cái món này nó cũng khá là rẻ, cũng không bao nhiêu tiền, cỡ 100 rupee thôi, chưa tới 30.000 tiền Việt Nam. Ngon không mọi người? Club Kachori. Cái chợ này nó muôn màu muôn vẻ mọi người, bán đồ ăn rồi quần áo, các cái đồ phụ nữ rất là nhiều nè. Đó, từ hổm giờ mình đi ngang mình thấy cái chợ này bán đồ phụ nữ nhiều lắm nè. Đó. Không, mấy cái áo dài, nhưng mà mấy áo dài ở bên Ấn Độ này phụ nữ mặc áo dài, mặc đầm, mặc váy mà không mặc thêm cái quần nữa. Đó, rộng lắm. Wow, dòng vàng nhiều quá à, giống ở New Delhi quá à. Đi tí xíu cũng sẽ có mấy cái chỗ bán đồ ăn như mấy cái bánh như thế này, bánh chiên như thế này rất là nhiều ở Ấn Độ nè. Và những cái ngành nghề vậy thì đàn ông họ làm thôi, phụ nữ họ không có làm. Bánh chiên ở đây nhiều lắm. Đây bụng bự với ta. chiên bánh cái mà cái bụng bự luôn, bự hơn cái bánh nữa. Trời ơi trời. Happy. nhìn gì mà nhìn dữ. Wow. Ôi trời ơi. Cái này là một cái bếp, nhưng mà bếp này mình thấy hả, nó làm như dạng như là nướng than hay sao á. Wow. Không nóng hả ta? Nóng lắm á mọi người, nhưng mà người ta làm bằng tay không như vậy nè. Mình đứng gần thôi mình cảm giác được cái hơi bếp đó, nó nồng lên trên mặt mình luôn, mà người ta làm bằng tay không á, làm bằng cái tay không vậy nè. Wow. Quán này rất là đắt, xung quanh mọi người đang ngồi chờ món ở đây. Và quán này có tên là Chinese Dhaba, có nghĩa là đồ ăn Trung Quốc á. Nhưng mà mình không có thấy cái kiểu Trung Quốc ở đâu hết rồi, chỉ thấy kiểu Ấn Độ thôi, bốc bẹt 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 bẹt. Bốc không à. Nhìn bên ngoài thì có thể thấy hơi bừa bộn, nhưng mà ngửi mùi lên thì mình thấy cũng khá là thơm. Wow, xong thì sẽ ốp lên một cái bánh tròn gấp lại. Và tất cả nguyên liệu này là đồ chay nha mọi người, không phải là thịt nha, không phải thịt cá đâu nha, đây là đồ chay thôi. Ôi nóng lắm á, không biết nóng hả trời. Nè mọi người nhìn cái bếp nè, cái bếp nó sôi sùng sùng sục lên nè, để mà ông bóc bằng tay luôn nè. Xin giới thiệu với mọi người thêm một món nữa, đây là món nước ép quýt ngay tại Ấn Độ. Và cái máy xay nước ép họ cũng xay bằng tay, không có dùng điện nha mọi người. Tất cả mọi thứ như cái máy xay nước ép, đồ sinh tố là họ sẽ dùng bằng tay hết. Đó, họ sẽ xay như vậy đó, xay bằng tay. Và cái cốt nó sẽ ra từ chỗ này. Cái bả họ sẽ bỏ xuống dưới đây. Ủa sao cái nước ép này nó lại ra cái màu đỏ ta? Mình cũng không hiểu, cái trái quýt nó màu vàng mà sao nó lại ra cái nước màu đỏ. Không biết họ có bỏ cái
cái hương vị gì vô không, mà mình thấy cái nước ép tại sao nó quýt màu vàng mà nó lại ra màu đỏ này. Lạ ghê không? Mua mang về rồi đưa cho cái bịch vậy hả trời? Ok, 50 rupees. Can I have one? Wow. 75 वाला. Độc lạ dữ rồi trời. Can I try? Can I try? Manoj. हाँ, मनोज सर. Nó cũng mượt á chứ. Xài cái này có bộ đỡ tốn điện. Làm xài cái này chiều về khỏi tập thể dục luôn. Chi mà đi tập tạ làm gì. Ngày nào cũng quay về lên chuột nữa. Cái ly của mình nó là màu vàng này, chắc nãy ông này cũng bỏ gì vô nè. 50 rupee. 50 rupee, ok, I pay for you. Uống một cái ly đông đầy vậy. Nước ép, Khang mời mọi người uống nước ép quýt ngay tại cố đô Ấn Độ. Chà. Ủa sao có cái gì mặn mặn người ta? Không bỏ muối vô nữa hả trời? No, that's enough. Chắc người ta bỏ muối vô nữa. Thơm ngon và bổ dưỡng. Mấy cái trái quýt này nè phải lột vỏ ra rồi người ta bỏ vô, người ta quay, cho nên là không có bị ruồi. An toàn. Và đây là nước mía được chạy bằng cơm ngay tại Ấn Độ. Thì ở đây họ sẽ có một cái máy như thế này nhưng không có điện, họ sẽ xay bằng tay. Wow ơi, đúng là muôn màu thì có trời. Đó, dùng lực thôi nha. Đó, quay vậy đó. Ý trời ơi. Rồi, sẽ bỏ cây mía vào. Khúc này nặng nè. Thật sự mình không thấy cái này, nó không có vệ sinh cho lắm mọi người, tại vì cái dầu ở trong cái máy xay nước mía nó chảy ra chung với lại mía luôn nè. Ôi, hầu như nó nát bét hết luôn. Dùng sức rất là nhiều nha. Đây là cuộc sống buôn vì sao. Wow, đổ ra một cái ly đầy nhóc vậy nè. Ấn Độ là chuyên gia đó. Cái ly là phải đông đầy vậy đó mọi người. Wow, quá dữ. Bán rất là đắt nha mọi người, rất đắt nha. We go? Do we go? Yes, we are going to. Ok. Đây, mình sẽ thử một cái món trà tên là trà chocolate chai. Ở Ấn Độ kêu cái trà này là chocolate chai nha mọi người. Prepared by this person. Baba, Bhutnath chocolate tea. From location bata. How much rupee for this? 25. 25 rupee. Only. Chỉ có 25 đồng rupee cho một ly trà chocolate này thôi. Cảm giác rất là ngon. Where are you from? Sikkim. You? Việt Nam. Wow, ngon ghê mọi người. 25 đồng rupee nghe đã nha. Nhưng mà ở đây người ta sẽ nấu trong một cái ly rất là nóng như thế này nè. Rất là nóng trong này nè. Uống xong cái ly này là bỏ luôn nha. Cái này gọi là không phải cái ly nữa mà gọi cái gì,
mấy cái cốc bằng gốm mọi người, uống xong là người ta sẽ bỏ luôn. Anh em mình sẽ thử cái bánh này gọi là Litti Choka. ngồi ngay tại vỉa hè ăn luôn. Come and enjoy litti chokha in India with our brother, with our brother Kang. This is chokha. Chokha. Đây, cái này là cái nhân để mà mình bóc lên nè. Còn cái bánh này mình ăn kèm nè. This is litti. Litti. Cái này gọi là litti, còn cái này là choka. With Yes. butter. Yes. Lychee With choka. butter. Đó, bánh này lạ lắm nha. Đầu tiên mình cũng ăn thử. Oh, this is good. The smell is good. Thơm á. Đây là mấy anh em mình. Đây, con trai của mình nè. Mấy anh em đang mua đây, ngồi dưới đây chuẩn bị ăn trưa. Đó, anh em mình nha. Thank Too you. good. Eat it. Ngon. No problem. Eat onion along with it. Eat first. After some time. Mấy ăn chung củ hành nó ngon. यहाँ ये भी मिलता है. Nói chung đồ ăn ở đây á, mình cảm giác nó dễ chịu hơn ở Kolkata. Cái vị bánh á y chang ở Việt Nam mọi người. Cái bột á y chang ở Việt Nam. Có điều là cái mùi á, cái mùi ở trong thì chấm với nguyên liệu thì nó phải có cái mùi cà ri. How is it taste? Good. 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 Very good. Tell your followers. Come to India and eat litti chokha. Litti chokha. Kabhi na mili dhokha. Kabhi na mili. He is also a Changani. Okay. He also. This guy. This guy is also famous Okay. in YouTube. Take her photo, take her video also. This video. This is first Changani, this is second Changani. The second here. Yes. Oh. What is the name of this? The name? Pappi Changani. Và đây là món ăn thứ hai mình sẽ review cho mọi người. Pappi Changani. He is the owner, Pappi Changani. This guy? This guy. This man. Oh. Đây là người chủ cửa hàng ở đây. Nice to meet you. And this guy also, Banji man. And he is the most viral person. His son. His son, you know. Nice to meet you. Vậy các bạn biết không, mọi người ở đây đều chào đón mình. Họ rất là hiếu khách. Mình nói chung là mình rất được ưu tiên ở đây vì rất cảm ơn mọi người. Quá đã. Đây ở Kolkata luôn luôn họ ăn những cái bánh như thế này nè, mà mình thấy rất là ít ăn những cái bánh roti hay là chapati, và họ ăn những cái bánh này rất là nhiều mọi người. Cái bánh này đó là cái bột này ban đầu, sau đó họ sẽ bỏ qua bên chảo dầu để họ chiên lên. Đó, họ sẽ chiên lên vậy đó. Ngập dầu luôn, chê không? Và cái bánh này sau đó họ sẽ nhồi cái bột này vào nè, và họ sẽ đưa lại đây họ chiên lại thì nó sẽ ra một bánh hoàn chỉnh như thế này. Đây là đặc sản ở Kolkata đó. Nên tất cả mọi thứ họ làm thì đều làm bằng tay hết nha, handmade nha mọi người, thủ công. Ngay tại thành phố này và có một ngành nghề hầu như trên thế giới rất ít nơi còn tồn tại, đó là cái nghề kéo xe bằng tay. Thì đó tại sao thì bây giờ mình sẽ cho mọi người xem nha. Đây, ngay tại thành phố này các bạn sẽ bắt gặp rất là nhiều những cái ngành nghề như thế này nè. Vậy như mấy cái xe này nè, thời xưa mấy trăm năm về trước rồi mới có, bây giờ vẫn còn tồn tại nè. Thì các bạn thấy là hầu như nó rất là khắc nghiệt ngay tại thành phố này. Và các cái người mà làm cái nghề này á, vậy như các cái chú lớn tuổi thôi không có những người trẻ mọi người, thì toàn là U60, 70 trở lên không á.
và hầu như là rất ít khách đi những cái này đó. Nhưng mà hiện tại thì vẫn còn tồn tại nè. Đó, 1, 2, 3 chiếc ở đây. Lên trên mút trên kia thì còn rất là nhiều những cái xe như thế này á. Đây bạn thấy không? Toàn là mấy chú lớn tuổi thôi à. Già lắm rồi á. Mà đâu có ai đi những cái xe như thế này đâu. Và đa số bây giờ thì người ta toàn là sử dụng mấy cái xe Uber, Grab rồi này kia thôi. Đâu có ai đi những cái xe kéo như thế này đâu. Đây các bạn thấy kiểu như những người họ có tiền á, họ sẽ đi bằng những cái xe này nè. Đó, họ lại ngồi lên cho mấy người già họ kéo. Đó, cực khổ lắm mọi người, nặng nhọc lắm. Không có sướng gì đâu. Nhưng mà cái sức kéo người ta rất là mạnh nha. Mình thấy họ kéo mà đi rất là nhanh. Ví dụ như những cái người bán hàng như thế này, họ cần chở hàng hay là kéo hàng đi tới một cái địa điểm nào đó gần trong bán kính khoảng 3 tới 4 cây số thì họ sẽ nhờ những cái chú như thế này. Chú sẽ đi kéo hàng. Đó, và sẽ trả một cái đồng, nói chung một cái đồng lương rất là thấp nha. Không có cao gì đâu. Trời ơi, ông lão này nhìn già quá nè mọi người. Chắc là cũng phải ngoài 70 mấy, gần 80 tuổi rồi đó nè. Già lắm rồi nè. Có thể là mình sẽ hỏi giá rồi mình đi thử coi như thế nào. Thì mình sẽ trải nghiệm cái xe kéo này. Hầu như cái ngành nghề này nó chỉ còn duy nhất trên thế giới tại Ấn Độ. Thì bây giờ mình sẽ trải nghiệm cái ngành nghề này ngay tại Ấn Độ. Và mình sẽ là người kéo chứ mình không phải là cái người ngồi trên cái ghế này nha. Ok mọi người. Rồi. Đây सामने से ऊपर उठावा. Ok, mình sẽ thử coi cái xe này nó nặng cỡ nào, cái ngành nghề này nó sẽ nặng cỡ nào nha mọi người. Nặng chưa? Yes. Hey, hey, stop, stop. Hey, stop, stop. Rồi, ok. Stop, stop, stop. Stop. Let's go. Quá đã. Trời, có ai đi như mình không trời? Hey. Nó không có nặng lắm mọi người, tuy nhiên thì nó hơi cồng kềnh chút xíu. Sao? Đối với mình thì cái này nó cũng bình thường à, nhưng mà có điều chú này cũng lớn tuổi rồi, 7-80 tuổi rồi, nhưng mà so với lại theo cách suy nghĩ của mình thì công việc này nó cũng khá là nặng. Tại vì cái xe này á, nó là bằng gỗ và kèm theo sắt ở trong này nữa. Rồi bây giờ mình kéo qua bên này. ठीक है go Không sợ chút xíu này hơi rồi. Thật sự là mình cũng muốn trải nghiệm cái này nhưng mà để mà mình trải nghiệm trước, để mình kéo trước. Má tụt chia. Tại nó cũng không có to lắm rồi. Hey, side. Come this way. He is getting fear. He is getting fear that you will. Don't worry. I'm a strong man. Don't worry. Yeah. नेपाल में जाके देखा ना जापान Đi theo nhìn nó. Trời là siêu sao ở Ấn Độ rồi. Rồi bây giờ là tới thử nha. वहाँ पर आप इसको रखवा दीजिए वहाँ पर। रख दो स्टॉप Mình không có muốn thử cái trò này tại vì mình cảm giác là mình còn sức khỏe còn thanh niên, mình hơi ngược đãi người già cho nên là Japanese हम भी ना làm này mặc dù là cái chuyện nó đều bình thường
thường ở đây tuy nhiên thì mình không có thích ngồi như vậy. Mình muốn thử mình trải nghiệm cái ngành nghề này, cái cuộc sống của họ coi có khó khăn như thế nào, rồi nó có nặng nhọc như thế nào thôi, chứ mình cũng không muốn ngồi ở đây. Xin lỗi mọi người ra, mình không ngồi đây nha, kéo thôi. Nói chung là cái xe này á là bằng sắt vậy nè, rồi cái này bánh xe thì là bằng gỗ chứ, bánh xe thì nó là bằng gỗ nè mọi người, như bánh xe bòi á. Bây giờ đầu giữa Kolkata. This is for brake where by chance you can't handle it, it roll back, then it can stop this. Ok. Đây cái này cái ngành nghề này hầu như cái ngành nghề này nó rất là khó kiếm khách ở ngay tại Ấn Độ. Bây giờ đa số là toàn là đi tuk tuk, đi xe hơi, đi xe máy rồi thôi à. Cái này hầu như là nó sắp tuyệt chủng luôn à. Các bạn chỉ thấy cái này duy nhất ngay tại Ấn Độ, ngay tại thành phố này thôi. Và bất cứ nơi nào thành phố khác cũng không có cái ngành nghề này, chỉ có ngay tại Kolkata mới có cái ngay tại Kolkata mới có cái ngành nghề này còn tồn tại, và mình muốn trải nghiệm thôi mọi người. Nói chung là mình sẽ trả tiền cho chú này, trả tiền phim cho chú này, chứ thực sự là mình không muốn ngồi trên này á. Ok mọi người nha. Rồi cảm ơn mọi người, mọi người. Okay, thank you sir. Thank you so much. Được kéo xe mà cũng được trả tiền phát tài à. Đám mừng lắm người. Cái con đường này nó ngay tại trung tâm, nhưng mọi người sẽ bắt gặp những người đàn ông này, họ lam lũ lắm. Ở Kolkata những người đàn ông này họ cảm giác họ rất là lam lũ nha, rất là siêng năng. Những việc gì họ cũng làm, những việc nặng không á, bóc vác tay chân. Đây, cái đó là cái tấm đó, cái nấm nệm mà vác ở trên đầu thì còn cái gì cái cổ nữa, nhưng mà họ vất vác nè. Nếu gặp mình mà vác trên đầu như vậy là mình thua rồi đó. Mình thì mình dùng sức nặng tay chân được, chứ mà vác ở trên cổ là mình không chịu nổi, không thể nào chịu nổi mọi người. Nó đè xuống cái cổ, cái đầu cổ mình không chịu nổi. Nhưng mà mình rất là bái phục những cái người đàn ông mà lớn tuổi như vậy, họ vác trên đầu một cái cục hàng rất là lớn, thậm chí là 30 mấy 40 mấy ký. Đó. Thấy chưa? Dễ dàng gì không? Tao thấy kiếm được vài ngàn đồng ở Ấn Độ là dễ đâu. Mọi người nhìn ở ngoài đường có thấy ai mà nhỏ tuổi không? Không thấy ai luôn á. Toàn là mấy ông cụ lớn tuổi không. Toàn là ngoài U60 không á. Một ngày họ chỉ kiếm được đôi khi cao lắm là 200 rupee, tương đương với lại so với tiền Việt Nam tầm 60.000 tiền Việt Nam thôi. Nhưng mà 100 rupee ở Ấn Độ rất lớn lắm mọi người. Khổ nhưng mà đôi khi mình cũng phải nghĩ tích cực mọi người. Nhờ như vậy họ vận động, họ mới khỏe. 70 mấy tuổi, 80 mấy tuổi họ vẫn chạy được ngoài đường như vậy. Nhờ vận động, nhờ trời đất dung hòa nắng nóng vậy nè, thì họ mới có sức khỏe, mới có sức đạp vậy. Chứ mọi người nghĩ coi, nếu mà nằm ở trên giường không như ở Việt Nam, thử coi 70-80 tuổi rồi đi ngoài đường rồi rung cành, chứ đừng nói mà chạy xe đạp ngoài đường vậy mà. Nội đạp xe đạp thôi là thấy không? Đừng nói chi là kéo xe. Nói chung là mình cũng phải nghĩ tích cực lên. Đôi khi thấy thương họ, nhưng mà đôi khi điều đó tốt cho họ là cái sức khỏe họ có. Mặc dù có thể là họ sẽ không có may mắn, họ không có vật chất được nhiều, nhưng mà ông trời phú cho họ cái sức khỏe. Họ có sức khỏe, họ kéo, họ đạp một ngày biết bao nhiêu cây số mọi người. Nó rất là nặng nè. Các bạn thấy không? Thấy cái cảnh này chưa? Cái cục hàng ở trên này nó rất nặng nha. Nặng dữ lắm. Đó, mấy ông già khoảng 70-80 tuổi đó. Không phải đơn giản đâu nha. Ôi, chú này thương quá nè. Chú này thương quá này, để cho tiền chú. Không còn tiền, cho tiền chú, cho chú mấy trăm rupee. Quá trời. Sao mà đông dữ vậy trời. Ngạt thở luôn á.
Có mấy cái nhà đang xây dang dở, bỏ luôn, đập bỏ luôn nè, đang xây dang dở đây nè, để dưới rác không à, không có ai ở hết à. Nguy hiểm ghê, ông đang xây mà bỏ luôn vậy á. Mà hả, mấy cái miếng tấm này, mấy cái tấm ni lông này nó dễ cháy lắm. Đồ ăn đường phố ở trong cái chợ này thì nhiều vô kể, đếm không hết. Nhưng mà đa số tất cả các món ở trong cái chợ này thì toàn là món chiên thôi, mà họ chiên trong những cái chảo dầu rất là lớn như thế này. Đồ chiên thôi mọi người, bánh chiên. Nhưng mà bánh chiên như thế này là toàn là đồ chay thôi nha. Có trà sữa nè, trà sữa Ấn Độ đây là nấu trong cái chảo dầu rất là lớn. Họ uống ở những cái bình gốm như thế này nè mọi người. Nhưng mà cái món này nó rất là đáng để mà mọi người trải nghiệm nha. Món này thật sự rất đáng để trải nghiệm. Nếu đến Ấn Độ mà không thử cái món trà sữa Ấn Độ thì rất tiếc. Tại vì mình uống cái món này mình cảm giác nó rất là ngon, bắt vị, thậm chí nó bắt vị hơn ở Việt Nam uống trà sữa bình thường. Trà sữa Ấn Độ uống nóng là một điều tuyệt vời luôn. Tin mình đi, tới đây đó uống trà sữa Ấn Độ gọi là chai. Vô vàng đồ ở trên cái chợ này luôn, rất nhiều hoạt động. Xe buýt nè, xe buýt này đi ngược đường với mình rồi, nếu không chắc mình sẽ đi xe buýt thôi.